Number lake 0 Zone 1 Mùi 2 Pi 3 Bay 4 Buồn 5 Pram 6 Pram Mùi 7 Pram Pi 8 Pram Bay 9 Pram Buồn 10 Đọc 11 Đọc Mùi 12 Đọc Pi 20 Mập Hay 21 Mập Hay Mùi 22 Mập Hay Pi 30 Sam Sập 40 Sai Sập 50 Ha Sập 60 Học Sập 70 Chất Sập 80 Bait Sập 90 Cao Sập 100 Mùi Rơi 200 Pi Rơi 300 Bay Rơi 1000 Mùi Pon 10,000 Mùi Mơn 100,000 Mùi Sen 1 million Mùi Liên. For ordinal number, just put a word T before the number. For example, first T Mùi, second T Pi, third T Bay, fourth T Buồn, tenth T Đọc,